Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay là ngày cuối tuần. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang còn loay hoay, không biết nấu món gì cho gia đình của mình ăn, thì xin mời vào bếp cùng với Hana. Hôm nay Hana gợi ý một phiên bản chả giò cực kỳ đặc biệt, giòn tan bên ngoài nhưng lại dẻo mềm, đậm đà bên trong. Chỉ cần thay đổi một chút lớp vỏ và phần nhân, món chả giò quen thuộc sẽ trở nên mới lạ và hấp dẫn hơn rất nhiều. Trước tiên, để chuẩn bị phần nhân cho món chả giò này, mình sẽ cần có 200g gạo nếp. Hana sử dụng nếp hạt tròn. Nếp này mình không cần phải ngâm, chỉ cần vo sạch để ráo nước, sau đó cho vào dĩa, thêm nước vào 150ml nước và dàn đều phần nước ra, cho nước ngập mặt nếp, đem đi hấp ở lửa vừa 25 phút. Nếp tròn có độ dẻo và chất kết dính tốt hơn là nếp hạt dài, giúp cho phần nhân của mình không bị rời rạc sau khi chiên. Trong khi chờ nếp chín, chuẩn bị các nguyên liệu còn lại. 5 tay nấm đông cô sau khi ngâm mềm rửa sạch, mình cũng cắt hạt lựu nhỏ. Vì nhân này một chút mình cuộn chả giò để chiên, nên cô bác, anh chị và các bạn cắt nhỏ thì phần bánh sẽ đẹp hơn. Nếu mình cắt to, phần nhân dễ bị gồ ghề, nhìn không đẹp mắt. Tôm khô thì Hana sử dụng 25g. Sau khi rửa sạch, ngâm khoảng 10 phút cho tôm mềm để ráo nước. Mình cũng đem đi cắt nhỏ. Để giúp phần nhân được đậm đà thơm ngon, Hana sử dụng thêm 35g lạp xưởng. Cho vào chảo, chế nước ngập 1/2. Nếu có gừng thì mình cho vào một ít gừng đập dập. Nấu ở lửa vừa cho tới khi phần nước rút cạn hết. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ trở mặt lạp xưởng thường xuyên. Sau khi cạn nước hết thì mình vớt ra ngoài và cắt nhỏ. Lạp xưởng luộc xong thì nhân sẽ mướt và ngon hơn là mình chiên. Bây giờ nếp cũng đã chín. Pha hỗn hợp để rưới vào nếp gồm có 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường cát, nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê hắc xì dầu để tạo màu, nửa muỗng cà phê dầu me, nửa muỗng cà phê tiêu xay và 1 muỗng canh nước nóng khuấy đều lên. Khi nếp vẫn còn nóng thì mình cho hết chén sốt này vào nếp và trộn đều lên. Trộn nếp khi nóng sẽ dễ dàng hơn là nếp nguội. Xong phần nếp, mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Cho tôm khô vào, xào khoảng 2 phút, giúp cho phần tôm này thơm và không bị tanh. Sau 2 phút, cho tiếp nấm đông cô vào, xào thêm khoảng 1 phút nữa. Sau 1 phút thì mình cho phần lạp xưởng vào, trộn đều lên. Phần lạp xưởng, cô bác, anh chị và các bạn đừng nấu lâu quá, kẻo lạp xưởng khô, nhìn không đẹp mắt và phần nhân không mọng nước. Sau khi trộn đều tất cả các nguyên liệu xong thì mình cho hết phần nếp vào, trộn đều lên là tắt bếp. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng trộn lâu quá, kẻo phần nhân bị khô, nhìn không đẹp, ăn cũng không ngon. Cho nhân ra ngoài tô và để khoảng 5 phút cho phần nhân này nguội bớt. Sau 5 phút thì cho vào 20g hành lá cắt nhỏ và 20g ngò rí mình cũng cắt nhỏ. Thêm 2 muỗng canh hành phi giúp cho phần nhân được thơm ngon hơn. Chỉ cần dùng tay nhẹ nhàng trộn đều tất cả các nguyên liệu lại, mình đừng dùng sức quá nhiều,
vì nếu không phần nếp dễ bị nát, nhìn không đẹp mắt. Để gói chả giò xôi cuộn này, Hana sử dụng vỏ sủi cảo. Cô bác anh chị và các bạn cũng có thể sử dụng vỏ quanh thánh, nhưng vỏ sủi cảo thì ăn ngon hơn. Mỗi lần mình chỉ lấy ra một ít, phần còn lại mình nhớ bọc kín, kẻo bột bị khô. Phần vỏ này có kích thước khoảng 9cm. Mình sẽ cán mỏng ra thêm khoảng 2cm nữa là 11cm. Kích thước này giúp cho phần vỏ bánh mình sẽ giòn tan, nhưng mà vẫn đủ diện tích để bọc khối nhân bên trong mà không bị vỡ. Khi cán vỏ, cô bác anh chị và các bạn nhớ cán phần rìa mép bên ngoài mỏng hơn phần bên trong. Vì khi cuộn lại, các lớp vỏ chồng lên nhau sẽ không bị quá dày, giúp cho bánh chín đều và giòn rụm từ trong ra ngoài. Cũng đừng cán mỏng quá, vì nhân nếp của mình có những nguyên liệu giống như là lạp xưởng, nấm. Nếu mình cán mỏng quá thì các góc cạnh của lạp xưởng có thể làm rách vỏ khi cuốn hoặc là khi chiên dầu nóng. Sau khi cán xong, mình sẽ quét một lớp nước mỏng bên ngoài để giúp cho các phần mép bánh dính lại với nhau. Mỗi cuốn chả giò thì Hana cho khoảng 1 muỗng cà phê nhân. Sau đó mình sẽ bọc kín lại và gói giống như gói chả giò. Mình chỉ cần dùng tay lăn nhẹ nhàng cuốn chả, sau đó dán kín mép bột lại với nhau. Mình đừng cuộn chặt tay quá. Và cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần nhân. Với công thức này, mình làm được khoảng 30 cuốn chả giò và đậy lại kẻo vỏ bánh bị khô. Bây giờ mình sẽ pha hỗn hợp trứng để nhúng phần lớp vỏ bên ngoài. Cho vào tô 1 muỗng cà phê tinh bột bắp, 1 muỗng cà phê nước, khuấy đều lên. Trứng gà thì Hana sử dụng 2 cái. Và đặc biệt thêm vào nửa muỗng cà phê nước cốt chanh. Nước cốt chanh giúp cho lớp trứng khi chiên lên sẽ có độ giòn đặc biệt và giữ màu sắc tươi sáng, không bị xỉn màu. Dùng phới lông nhẹ nhàng đánh trứng để tránh trứng bị nổi bọt, sau đó lọc qua rây để giúp cho phần hỗn hợp được mịn màng hơn. Nhiệt độ dầu chiên món xôi cuộn này thích hợp là khoảng 150 độ C, hoặc là mình thử đũa sủi tăm nhẹ là được. Vì tinh bột bắp rất là nhanh bị lắng xuống đáy, nên trước khi nhúng chả giò vào, cô bác anh chị và các bạn nhớ khuấy đều tô trứng. Sau mỗi 2 tới 3 cuốn chả giò thì mình khuấy một lần, rồi mới nhúng cuốn tiếp theo. Chỉ cần lăn cuốn nếp qua một lớp mỏng rồi cho vào chảo ngay. Đừng ngâm cuốn chả giò trong hỗn hợp trứng quá lâu, vỏ sủi cảo sẽ bị ngấm nước và dễ bị rách. Chiên chả giò ở lửa vừa cho tới khi vàng đều hai mặt. Khoảng 2 phút thì mình trở mặt một lần, giúp cho những cuốn chả giò được chín đều. Sau khi chả giò đã vàng đều thì tăng lửa lớn hơn một chút, khoảng 30 giây cuối trước khi vớt ra, giúp cho ép phần dầu thừa bên trong vỏ bánh, giúp bánh giòn lâu và khô ráo hơn. Và đây là thành phẩm chả giò xôi cuộn của Hana. Vỏ bánh bên ngoài rất là giòn, phần nhân bên trong thì mềm mại và đậm đà, những hạt nếp no tròn bóng bẩy. Ăn kèm với một ít nước sốt tương cà, tương ớt, hoặc là một ít tương ớt và sốt maizena. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn có thêm một món ngon cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều.